Tập 36. Anh ra nhiều mồ hôi quá, để em lau cho anh nhé. Đừng động đậy. Tôi đã nói rồi, tôi rất ngưỡng mộ anh. Sao có thể nỡ lòng để anh đi dễ dàng như vậy? Hay là chúng ta nói chuyện một chút? Anh và Ito có quan hệ gì? Cô nghĩ sao? Nếu tôi đoán không lầm, tên thật của cô hẳn là Ito như sương. Di Lặc luôn khen anh thông minh, nhưng nếu hắn sớm biết anh thông minh như vậy thì đã giết anh ngay từ đầu rồi. Phật gia đã nói đằng sau ông ta là người Nhật, nhưng tôi không ngờ lại chính là cô. Bây giờ biết cũng không muộn. Biết thì đã sao? Bây giờ tôi đã rơi vào tay cô, tôi không còn gì để nói. Cần gì phải nản lòng như vậy? Anh ở ngoài sáng còn tôi ở trong tối, đương nhiên sẽ dễ ra tay hơn. Henry, anh có biết không, thật ra tôi vẫn luôn rất ngưỡng mộ anh. Bây giờ Di Lặc đã chết rồi, hay là anh suy nghĩ một chút, hợp tác với tôi, hợp tác với cô, giúp cô xâm chiếm lãnh thổ Trung Hoa của tôi, nô dịch nhân dân Trung Hoa của tôi sao? Đừng nói khó nghe như vậy chứ. Hai chúng ta cùng nhau xây dựng khối Đại Đông Á thịnh vượng chung, đem lại sự phồn vinh cho cả Đông Á. Như vậy không phải rất tốt sao? Đó là tạo phúc cho người Nhật các người, còn đối với người Trung Quốc chúng tôi thì lại là một tai họa. Để tạo nên bất kỳ một sự nghiệp vĩ đại nào đều cần phải trải qua nỗi đau như vậy. Trung Quốc các anh không phải có câu cổ ngữ sao? Làm việc lớn không câu nệ tiểu tiết. Huống hồ, chẳng phải anh cũng từng hứa sẽ chăm sóc em sao? Cứ coi như đây là lời thỉnh cầu của một người con gái yếu đuối đi. Cô gái yếu đuối, một người có thể xoay lão Phật gia như chong chóng, có thể chỉ huy đặc vụ cấp cao của Hắc Long hội, lại là một cô gái yếu đuối ư? Như Sương phu nhân, cô cũng khiêm tốn quá rồi đấy. Tôi muốn anh biết, toàn bộ Đại Đông á, sớm muộn gì cũng sẽ thuộc về đế quốc của chúng ta. Ngay cả Thái Bình Dương cũng sẽ trở thành biển nội địa của chúng ta. Cớ sao phải bỏ con đường bằng phẳng không đi, mà lại chọn con đường gập ghềnh chứ? Đồng ý với tôi đi, hợp tác với tôi. Nhà Ito chúng tôi tuyệt đối sẽ không bạc đãi anh. Chỉ cần là thứ anh muốn, chỉ cần là thứ tôi có, không gì là không đáp ứng. Anh làm trong ngành tài chính, chắc hẳn phải hiểu đạo lý lợi nhuận đầu tư chứ. Nếu như tôi không muốn hợp tác với anh thì sao? Tôi đương nhiên cũng sẽ không miễn cưỡng. Tôi thích đối phương, cam tâm tình nguyện. Cái tài khoản ở Hồng Kông mà cậu đưa về tôi đã điều tra kỹ lưỡng rồi. Cậu đoán xem sao? Đừng úp mở nữa. Quả nhiên có vấn đề. Đó là tài khoản quỹ ở nước ngoài của Đảng Cộng sản. Bọn họ vô cùng cẩn thận. Sau khi chuyển đi 30 triệu tiền vốn lần trước, bọn họ đã lập tức đóng tài khoản. Xem ra vẫn chậm một bước. Một chút cũng không muộn. Cậu cứ coi như chuyện hôm nay chưa từng xảy ra. Tại sao? Đây là phí cực nhọc. Lần này tôi muốn làm một chuyện lớn.
Cảm ơn cậu An. Mời ông cứ từ từ. Đây là rượu sake từ quê chúng tôi gửi đến. Hương vị không đậm đà như rượu của Trung Quốc, nhưng lại có một hương vị rất riêng. Anh nếm thử xem. Phu nhân muốn chuốc say tôi sao? Vậy phải xem anh có muốn say không đã. Lý Hành Lợi mà tôi biết không phải là người dễ dàng khuất phục như vậy. Phu nhân xin hãy tự trọng. Nếu anh hợp tác với tôi, anh sẽ có được ngay lập tức sự hậu thuẫn toàn lực của Hắc Long Hội. Đợi đến khi chúng ta chiếm được trung tâm tài chính Thượng Hải này rồi, thì toàn bộ Thượng Hải sẽ trở thành của anh và của tôi. Tôi cũng sẽ là của anh. Bà đã thuyết phục Phật gia như vậy sao? Ông ta không phiền phức như vậy. Lý Hành Lợi, anh hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Hợp tác với tôi sẽ không có chút bất lợi nào. Bà muốn tôi làm gì? Việc mà Di Lặc trước đây chưa làm xong. Cạn. Cho anh 3 ngày để suy nghĩ. Rốt cuộc là muốn trở thành bạn của tôi hay là kẻ thù? Bà không sợ tôi chạy mất sao? Anh sẽ không làm vậy đâu. Vì anh biết chỉ có tôi mới có thể giúp anh trở thành người mà anh muốn trở thành nhất. Bà chắc chắn tôi sẽ đồng ý với bà như vậy sao? Tôi đã nói anh rất thông minh. Anh nên biết lựa chọn thế nào mới là đúng đắn nhất. Trước khi quyết định, tôi có một câu hỏi. Mời nói. Nha Thiên Cẩu là ai? Anh lại có thể biết đến Nha Thiên Cẩu sao? Không phải anh nói tôi thông minh sao? Không thể để anh thất vọng được chứ. Rất tốt. Hắn là đặc công cấp cao nhất trong nhiệm vụ lần này của chúng ta. Tôi tin rằng tương lai hai người nhất định sẽ có cơ hội gặp mặt. Tổ trưởng, trước đây chúng ta đã nói, nếu Lý Hành Lợi không phải người của chúng ta thì phải xử trí thế nào? Giết không tha. Được. Bây giờ tôi có thể nói cho ngài biết, trong tay tôi có bằng chứng xác thực có thể chứng minh Lý Hành Lợi chính là một tên cộng sản. Đừng nói bậy. Anh có bằng chứng gì? Tôi đương nhiên là có bằng chứng rồi. Điều chúng ta biết bây giờ là Di Lặc đã bốc hơi 30 triệu trên thị trường chứng khoán. Nhưng trước đó tôi đã tra ra được, vào ngày trước khi thị trường chứng khoán sụp đổ, có một khoản tiền gửi 30 triệu được ký và đóng dấu bởi Di Lặc, chuyển vào một tài khoản ở Hồng Kông. Mà tài khoản đó chính là tài khoản ở nước ngoài của phe cộng sản. Khoản tiền đó có thể là do chính Di Lặc chuyển đi thì sao? Khoảng thời gian đó, Di Lặc đã giao quyền cho Lý Hành Lợi quản lý thị trường chứng khoán, nên hắn muốn lấy con dấu hoàn toàn không khó. Vấn đề quan trọng nhất nằm ở chữ ký. Dựa vào kinh nghiệm làm việc lâu năm của tôi với Di Lặc, chữ ký đó tuyệt đối không phải của chính Di Lặc. Sau đó tôi lại đối chiếu bút tích của Lý Hành Lợi và đã tìm ra được vài điểm tương đồng. Còn về tài khoản ở nước ngoài đó, tôi đã cho người đi điều tra. Tài khoản đó thuộc về phe cộng sản. Sau khi khoản tiền 30 triệu đó được chuyển đến, tài khoản đó đã bị hủy. Nếu đây còn không phải là bằng chứng thép, vậy thì tôi thật sự không biết cái gì mới là bằng chứng nữa. Đưa đây. Cái gì? Bằng chứng? Xin lỗi tổ trưởng, việc này vô cùng quan trọng. Tôi yêu cầu được trình diện với trưởng phòng. Cậu không tin tôi? Xét thấy trước đây ngài đã đối với Lý Hành Lợi tin tưởng một cách vô nguyên tắc, tôi cho rằng trong việc này tôi cần phải cẩn trọng hơn. Vậy sao cậu còn nói với tôi? Quy trình là như vậy. Ngài là cấp trên của tôi bắt buộc phải báo cáo với ngài. Nhưng nếu ngài cũng giống như tôi,
tuyệt đối trung thành với đảng quốc, thì xin ngài hãy sắp xếp cho tôi gặp trưởng phòng càng sớm càng tốt. Được, tôi sẽ sắp xếp. Cảm ơn tổ trưởng. Trước đây chúng ta thật sự đã xem thường Doãn Như Sương rồi. Không ngờ cô ta trông có vẻ yếu đuối mỏng manh, lại là con gái của Ito, lão đại của Hắc Long hội. Không, bây giờ cô ta đã là người của Hắc Long hội, là lão đại thực sự rồi. Vậy cậu định làm thế nào đây? Cô ta đã ngửa bài với cậu rồi. Nếu cậu không làm theo, cô ta sẽ giết cậu. Cho dù tôi có đồng ý, là cũng chẳng có kết cục tốt đẹp gì. Cậu xem cách cô ta đối xử với Di Lặc là biết. Nhưng điều tôi quan tâm không phải là chuyện này. Cô ta từng nói Nha Thiên Cẩu là hành động lần này đặt công vào người chỉ huy cao nhất của phía Nhật Bản. Không tìm ra được kẻ này thì 40 triệu kia chắc chắn không giữ được. Tôi đã kiểm tra chiếc xe rồi, rất có thể là do tư nhân lắp ráp. Nếu đã như vậy, thì việc điều tra sẽ vô cùng khó khăn. Cậu là sao? Vì Nha Thiên Cẩu có thể chỉ huy hành động cướp đoạt Hắc Kim, thì bản thân hắn nhất định đang ở gần số tiền này. Có lẽ là một vai trò mà chúng ta hoàn toàn không ngờ tới. Ý của anh là trong danh sách này có người của ngân hàng không? Hoặc là những người có liên quan đến số tiền đó, phải không? Đúng vậy. Tôi đã tra rồi, hoàn toàn không có manh mối. Được, vậy chúng ta đổi hướng suy nghĩ khác. Chúng ta cứ luôn mắc kẹt ở chiếc xe Rolls Royce đó. Nếu con đường này không thông, thì chúng ta nên tạm gác lại, bắt đầu điều tra từ những người liên quan đến số tiền này. Bất kể là người Nhật hay người Trung Quốc, một người cũng không thể bỏ qua. Hướng đi hay đó. Bên phía ngân hàng anh có manh mối gì không? Các giám đốc khác tôi đều đã điều tra cả rồi. Người có quan hệ với bọn Nhật chỉ có một mình Di Lặc. Còn Bành Thiên Minh thì sao? Anh nghi ngờ ông ta à? Tôi vẫn luôn nghi ngờ ông ta. Bề ngoài thì ông ta là chuyên gia tài chính từ Mỹ trở về, nhưng trước khi đến Thượng Hải, tất cả hồ sơ của ông ta đều là tài liệu mật. Tôi không tra ra được gì cả. Nghe anh nói vậy thì ông ta không đơn giản như vẻ bề ngoài. Nhưng nếu ông ta có vấn đề thì không thể nào tôi không tra ra được chút manh mối nào. Huống hồ Nhược Thi cô ấy. Khoan đã, tôi đang nghĩ tình cảm của anh dành cho Bành Nhược Thi có thể đã tạo ra điểm mù trong tư duy của anh không? Anh nghĩ tôi sẽ bị vậy sao? Trước đây thì không, bây giờ thì khó nói. Anh là sao? Từ thái độ của anh đối với A Hương, tôi rất lo cho anh. Là anh không tin A Hương, vẫn là sợ cô ấy sẽ làm lộ thân phận của tôi. Tôi không chỉ lo cậu gặp nguy hiểm, tôi cũng lo cho A Hương. A Hương là một cô gái đơn thuần. Cậu đối xử với con bé như vậy chẳng khác nào bắt con bé phải lựa chọn giữa tình cảm dành cho cậu và sự trung thành với tín ngưỡng của chính mình để đưa ra quyết định. Lỡ như lựa chọn sai, con bé sẽ rất nguy hiểm. Cậu có biết không? Sao anh vào được đây? Học từ em đó. Khuya thế này rồi còn đến tìm em, có phải có chuyện gì không? Em có thấy là em hiểu anh không? Em thấy em chẳng hiểu gì về anh cả. Anh là người của Đảng Cộng sản phải không? Anh là người của Đảng Cộng sản. Phải. Cha nuôi cũng vậy. Không thể nào. Chính cha là người giới thiệu anh vào đảng. A Hương, bất kể anh thuộc Quốc dân đảng hay Đảng Cộng sản, sứ mệnh của chúng ta đều như nhau cả. Đi. Theo tôi đi gặp tổ trưởng. Anh không thể đi với em. Anh còn rất nhiều nhiệm vụ phải hoàn thành.
Nếu em nổ súng, đó là sứ mệnh của em. Nếu anh chết, đó là sứ mệnh của anh. Cả hai đều không sai. Anh sẽ không trách em. Lý Hành Lợi. Giờ phút này, A Hương trăm mối cảm xúc ngổn ngang. Cô không ngờ rằng Hoàng Đại Hổ và Lý Hành Lợi, hai người đàn ông quan trọng nhất trong đời cô, lại đều là người của Đảng Cộng sản. Lý Hành Lợi nói không sai. Nếu gạt bỏ những khác biệt về lý tưởng chính trị, thì thực ra sứ mệnh của họ đều giống nhau, đều đang chiến đấu vì đất nước suy yếu này. Nếu Lý Hưởng Lợi không phải người của chúng ta, vậy phải xử lý thế nào? Giết không tha. Tôi có bằng chứng xác thực có thể chứng minh Lý Hưởng Lợi chính là cộng sản. Bất kể Lý Hưởng Lợi có phải là cộng sản hay không, cô ấy đều có trách nhiệm và nghĩa vụ phải yểm trợ anh ta. Cô ấy bắt buộc phải tìm được An công tử, tờ phiếu chuyển tiền trên tay hắn, bởi vì đây cũng là sứ mệnh của cô ấy. Anh đến rồi. Uống chút đi. Sao anh lại uống nhiều rượu thế? Em nói xem. Hắn thật sự là cộng sản sao? Phải. Em biết là anh rất khó chấp nhận. Đã từng có một khoảnh khắc em cũng đã muốn tin rằng hắn chính là chiến hữu của mình. Nhưng rất tiếc, hắn chính là cộng sản. Hắn và chúng ta vốn không phải người cùng đường. Em hiểu tâm trạng của anh bây giờ. Anh đừng uống nữa. Em bảo anh đừng uống nữa. Đây là ngân hàng, anh có thể cẩn thận một chút được không? Có gì mà phải cẩn thận chứ? Anh đừng như vậy, để giúp hắn hoàn thành nhiệm vụ. Chúng ta đã chết bao nhiêu người? Em nói xem bây giờ chúng ta phải làm sao? Chúng ta nên tin ai đây? Hắn lại là cộng sản. A Hương à, anh đừng như vậy. Chúng ta nên tin ai? Hắn lại là cộng sản. Chúng ta tin ai đây? Anh đừng như vậy, em nghe anh nói đi. A Hương, anh đừng như vậy, anh không tin. A Hương à, em có biết không, hắn đã từng là người mà anh tin tưởng đến như vậy. Anh bình tĩnh lại đi. Sao hắn có thể là cộng sản được chứ? Sao hắn có thể là cộng sản chứ? Em nghe anh nói. Anh đã nhìn em từng bước đi đến ngày hôm nay. Anh biết tình cảm của em đối với Lý Hành Lợi. Nhưng chúng ta là điệp viên. Để hoàn thành nhiệm vụ của chúng ta phải từ bỏ rất nhiều thứ, kể cả tình cảm của chính mình. Anh cũng muốn làm người bình thường, sống cuộc sống của người bình thường. Nhưng anh không thể. Dù là vì bố nuôi, hay là vì đất nước của chúng ta đều có những việc bắt buộc phải làm. Thế này đi,
Anh hứa với em, đợi sau khi nhiệm vụ kết thúc, cho dù em muốn đi đâu, anh đều đi cùng em. Xin lỗi. Tôi đi vệ sinh một lát. Ba. Đi thôi, anh đưa em về. A Hương, em không sao rồi chứ? Em không sao. Tặng em chiếc ô này. Cảm ơn. An Gia Huy, anh luôn miệng nói rằng anh có bằng chứng Lý Hanh Lợi là người của Đảng Cộng sản, còn muốn trình diện trưởng phòng Trần. Nhưng bây giờ thì sao? Anh bảo tôi phải ăn nói với trưởng phòng Trần thế nào? Tôi yêu cầu gặp trưởng phòng Trần.
Tôi sẽ đích thân nói với ông ấy. Chỉ dựa vào lời nói một phía của anh cũng quá coi trọng bản thân rồi đấy. Lý Hành Lợi là người thế nào chứ? Hắn là điệp viên do Hoàng Đại Hổ đào tạo ra. Anh nói hắn là phần tử cộng sản. Anh bảo trưởng phòng Trần sẽ nghĩ sao? Ông ấy sẽ cho rằng tổ đặc nhiệm chúng ta đang thanh trừng nội bộ. Anh có biết hậu quả là gì không? Nhưng những gì tôi nói đều là sự thật. Không có bằng chứng thì không được. Tại sao anh lại không chịu tin tôi? Là tôi không tin cô hay là cô không tin tôi? Tôi nhớ lúc trước, khi tôi bảo cô giao bằng chứng cho tôi, cô đã nói gì nào? Lúc đó nếu như cô chịu giao bằng chứng cho tôi thì ít nhất bây giờ còn có nhân chứng. Nhưng còn bây giờ thì sao? Tôi hoàn toàn không có cách nào tin cô được. Vậy tôi yêu cầu được đối chất trực tiếp với Lý Hành Lợi. Tôi muốn hỏi thẳng hắn, 30 triệu này rốt cuộc là sao? Làm sao hắn biết được tài khoản ở Hồng Kông của Đảng Cộng sản? Số 30 triệu đó có phải là do hắn chuyển đến Diên An rồi không? Đối chất, tôi thấy cô đang làm càn. Hoàng Đại Hổ dạy cô như vậy sao? Bảo cô đi vu khống đồng đội của mình à? Vu khống? Đúng vậy. Không có bằng chứng chính là vu khống. Tôi nhắc cho cô nhớ, chúng ta là cơ quan đặc vụ. Ngoài năng lực cá nhân xuất chúng, còn cần phải hợp tác đồng đội. Cô cứ vu khống đồng đội của mình vô căn cứ như vậy, sẽ ảnh hưởng đến tinh thần của họ, còn ảnh hưởng đến nhiệm vụ của chúng ta nữa. Tôi nhắc cho anh nhớ, hãy chú ý lời nói và thái độ của anh. Tôi thái độ gì chứ? Tất cả những gì tôi làm đều là vì Đảng quốc. Vì Đảng quốc hay là vì bản thân cô? Cô là người rõ nhất. Anh có ý gì? Cô còn cần tôi phải nói với cô rõ ràng hơn nữa sao? Kể từ sau khi Di Lặc chết, bất kể là ở ngân hàng hay ở đội đặc nhiệm, Lý Hành Lợi đều trên cô một bậc. Cô đố kỵ cũng được, tranh công cũng được, nhưng tôi hy vọng anh dùng thủ đoạn chính đáng. Đừng nói bây giờ anh không có bằng chứng. Kể cả anh có bằng chứng, tôi cũng sẽ phải xem xét lại tính xác thực của bằng chứng. Tôi biết anh sẽ không hại tôi, cũng như tôi sẽ không hại anh. Hôm nay tôi không vạch trần anh, không có nghĩa là ngày mai tôi sẽ không làm. Ít nhất tôi vẫn còn một ngày. Đây là chính phủ Nam Kinh, tài khoản cá nhân của một vài quan chức cấp cao. Mục Đức Toàn này là một thư ký. Anh xem tiền tiết kiệm của ông ta. 30 vạn. Nhiều như vậy. Lương một tháng của tổng thống chỉ có 800 đồng. Ông ta chỉ là một thư ký, vậy mà lại có 30 vạn tiền tiết kiệm. Lại xem người này đi, Vương Văn Triết. Ông ta là cục trưởng cục hành chính. 3 vạn, 12 vạn. Đây còn chưa phải là tất cả. Bọn họ còn có thể ở các ngân hàng khác có những tài khoản tương tự. Đương nhiên tôi không nói tất cả các quan chức đều như vậy, nhưng tuyệt đối không phải là số ít. Kể cả 70 triệu lần này, khoa điều tra đảng vụ và sở đặc vụ đấu đá một mất một còn. Nhưng không một ai trong số họ là vì muốn tái thiết Đại Thượng Hải, mà là muốn bỏ tiền vào túi riêng. Anh cam tâm vì những kẻ như vậy mà vào sinh ra tử sao? Anh nhìn sang bên kia đi. Anh có biết ông ấy đang thêm một cái bao gai thì kiếm được bao nhiêu tiền không? 5 hào. Ông ấy chỉ muốn dùng sức lao động của mình để đổi lấy cơm ăn áo mặc cho cả nhà, nhưng lại không biết số tiền này vốn dĩ dùng để mang lại một cuộc sống tốt đẹp, lại trở thành của những tên quan tham đó, mồ hôi nước mắt của nhân dân mà chúng dơ vét. Nhưng Đảng Cộng sản các người chẳng phải cũng nhắm vào số tiền này sao? Anh xem cái này. Đây là tung tích của 30 triệu đó. Anh nói số tiền này đã đưa cho công ty phụ trách công trình xây dựng Đại Thượng Hải, cả đội thi công nữa. Đúng vậy. Còn nhớ lúc Thư viện Quốc gia đang xây dựng,
bị buộc phải dừng thi công vì không có vốn không? Sau đó công trình khởi động lại. Không phải là ý của chính phủ sao? Cái chính phủ mà anh nói, nếu ngay từ đầu họ đã định dùng số tiền này vào việc xây dựng Thượng Hải, thì họ đã chẳng đời nào đem số tiền đó gửi vào ngân hàng Hoa Thương. Anh là chính phủ cũng muốn dùng số tiền đó để trục lợi. Nếu không anh nghĩ Bành Thiên Minh với cả mấy tay trong hội đồng quản trị có gan đem số tiền đó đi đầu tư khắp nơi sao? Bây giờ tôi vẫn chưa có bằng chứng, nhưng tôi tin rằng đằng sau chắc chắn có người chống lưng. Sao lại có thể như vậy? Đây vẫn chưa phải là điều đáng sợ nhất. Giặc Nhật đã ở ngay trước mắt mà chính phủ quốc dân hoàn toàn không hành động. Nếu những tên quan đó đem số tiền chúng tham ô dùng cho chiến trường, cuốn sổ tiết kiệm này có thể mua được một chiếc máy bay. Nhưng quốc dân đảng của các người đã biến máy bay, đại bác, súng máy của chúng ta tất cả thành những cuốn sổ tiết kiệm. Ngân hàng Thụy Sĩ, ngân hàng HSBC, ngân hàng Hà Lan, mỗi một ngân hàng trên khắp thế giới đều đang cất giữ đại bác của chúng ta. Dùng Đông Bắc đã hoàn toàn thất thủ rồi. Còn Thượng Hải thì đầy đường toàn là bọn quỷ Nhật. Hơn nữa bọn chúng làm hại người Trung Quốc chúng ta thì không phạm pháp. Cho dù có nhiều quan tham ô lại như vậy, nhưng cũng có rất nhiều người đang chiến đấu ngoài tiền tuyến. Nhưng họ không có máy bay, không có đại bác, không có súng máy, làm sao đuổi được quân xâm lược? Chẳng lẽ chỉ dựa vào tinh thần yêu nước của những chiến sĩ này sao? Đặt hỏa. A Hương, tôi không bắt cô phải tin tôi ngay lúc này, nhưng tôi hy vọng cô có thể dùng mắt của mình để nhìn, dùng trái tim của mình để cảm nhận. Ai có thể mang lại hy vọng cho Trung Quốc? Tín ngưỡng của ai mới đáng để chúng ta hy sinh tính mạng của mình? Và ai là kẻ nhát gan? Ai là kẻ vì lợi ích của bản thân mà trở thành sâu mọt của đất nước? A Hương, tôi chỉ hy vọng cô có thể đứng cùng một chiến tuyến với tôi. Những lời này là lão cha nói cho anh biết sao? Phải. Cũng không phải. Là lão cha dẫn tôi vào đảng. Cũng là ông ấy giúp tôi tìm thấy tín ngưỡng thật sự. Ông ấy đã cho tôi thấy con đường cứu nước cứu dân này. Và tôi muốn đem con đường này mở ra trước mắt cô. Đi chậm thôi. Cẩn thận đấy. Phật gia chết đi sống lại, thật đáng mừng đáng chúc. Người đã chết một lần, nhìn sự việc sẽ thông suốt hơn hẳn. Lần này hy vọng tôi không chọn sai người. Phật gia cuối cùng cũng biết Lý Hưởng Lợi không đáng tin, Lý Hanh Lợi không đáng tin. Còn anh thì sao? Anh thì đáng tin chắc. Thượng úy An, Phật gia đã biết tôi là ai rồi. Vậy mà còn dám đến tìm tôi. Tôi biết anh là ai. Không chỉ nói đến thân phận của anh, mà còn là con người của anh nữa. Ban đầu để có được lòng tin của tôi, anh không sợ hủy hoại tiền đồ của mình, chạy đến nhà tù để tiếp cận tôi. Anh tưởng rằng mọi việc anh làm khi ở bên cạnh tôi chỉ đơn thuần là để hoàn thành nhiệm vụ. Đó lại chính là bản tính của anh, là con người thật của anh. Bản tính con người không thể che giấu được. Khát khao quyền lực có thể làm nên con người anh, nhưng đó cũng là điểm yếu của anh. Vậy thì đã sao? Con người ai cũng muốn vươn lên. Có gì sai sao? Tôi không nói là sai, cho nên tôi mới đến tìm anh.
Bởi vì anh có thể giúp tôi, và người có thể giúp anh cũng chỉ có tôi. Muốn tìm ra quả thiên cẩu, chỉ có một con đường duy nhất là ai tô dâu xét hoang. Cứ yên tâm, có việc gì cần phối hợp, anh cứ nói với tôi. Tôi nhất định sẽ cố hết sức. Tôi chắc chắn sẽ không bỏ qua cho anh. Anh đừng dừng việc điều tra, chúng ta sẽ tiến hành song song. Tôi hiểu rồi. Bây giờ tôi đã bắt đầu theo dõi Bành Thiên Minh, nhưng vẫn chưa có thu hoạch gì. Đương nhiên nếu hắn ta thật sự là quả thiên cẩu, sẽ không dễ dàng để lộ sơ hở như vậy. Chỉ cần có vấn đề, tôi nhất định sẽ tra ra được. Tôi tin anh. Phải rồi, còn một chuyện nữa. Tôi muốn báo cáo với tổ chức. Chuyện gì? Tôi muốn làm người giới thiệu vào đảng cho Trịnh Hỏa Hương. Cô ấy đồng ý rồi à? Vẫn chưa hoàn toàn đồng ý, nhưng tôi tin cô ấy. Cô ấy là người phân biệt được đại nghĩa. Bây giờ cô ấy chỉ là có chút do dự về mặt tình cảm, nhưng cô ấy nhất định sẽ gia nhập phe của chúng ta. Được. Hãy tin tôi, giống như tôi tin tưởng cậu vậy. Được. Tôi đợi tin tốt của cậu. Cổ nhân có câu, con rết trăm chân chết cũng không ngã. Dùng câu này để hình dung Phật gia, dường như vẫn là đánh giá thấp Phật gia rồi. Trước đó là số cổ phiếu lớn của ngân hàng Hoa Thương, bây giờ lại là cái này. Tại hạ bái phục. Bến Thượng Hải lớn như vậy, muốn làm nên chuyện lớn khó tránh khỏi việc đắc tội với người khác. Người mà tôi đắc tội quá nhiều rồi, nên không thể không chừa cho mình vài con đường lui. Vậy vụ vận chuyển thuốc nổ cũng nằm trong tính toán của Phật gia. Đó là chuyện bất đắc dĩ mà thôi. Tôi ở ngoài sáng, khó tránh khỏi việc trở thành mục tiêu của mọi người. Thà cứ như bây giờ, làm gì cũng tiện hơn một chút. Nhưng mà Phật gia, ngài có thực lực như ngày hôm nay, muốn tôi làm gì? Tôi hy vọng có người thay tôi làm những việc mà tôi không thể làm. Cậu là người thích hợp nhất. Ông không sợ tôi bán đứng ông sao? Nếu bây giờ cậu thuận buồm xuôi gió thì tôi đương nhiên là sợ. Nhưng bây giờ có một Lý Hanh Lợi, bất kể cậu làm chuyện gì, hắn cũng sẽ ngáng đường cậu. Bây giờ hắn là kẻ thù chung của chúng ta. Vào lúc này, tôi nghĩ cậu sẽ không từ chối hợp tác với tôi. Quả nhiên là Phật gia, chuyện gì cũng không qua được mắt ngài. Nhưng mà lúc này ngài để tôi vào hội đồng quản trị, không phải chỉ đơn giản là để trừ khử Lý Hanh Lợi chứ. Nếu như ngài hận hắn, một phát súng bắn chết hắn là được rồi. An công tử đúng là người thông minh. Tuy Lý Henry đáng ghét thật, nhưng bây giờ tôi còn có chuyện quan trọng hơn. Tôi muốn 40 triệu còn lại của ngân hàng Hoa Thương. Câu hỏi cuối cùng, Nhu Sương phu nhân có biết chuyện này không? Vẫn chưa đến lúc. Ý của anh là có người đang truy tìm chiếc xe này? Vâng. Cảnh sát tuần tra của Tô Giới Pháp đã điều tra khắp Thượng Hải. Thậm chí ngay cả chuyện chiếc xe này là tự lắp ráp cũng đã điều tra ra rồi. Là ai đang điều tra? Là thám trưởng Lý Kỳ. Nhưng điều kỳ lạ là gần đây hắn lại đang điều tra Bành Thiên Minh. Tôi không biết tại sao. Còn có thể gì sao nữa? Xem ra có kẻ sắp chết thay cho chúng ta rồi. Xử lý đi chiếc xe và cả người nữa. Chuyện này có lẽ hơi phiền phức. Vậy thì nghĩ cách nào không phiền phức đi. Bị loại người này bám lấy, sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện. Hắn không phải đang nghi ngờ Bành Thiên Minh sao? Vậy thì chúng ta cứ thuận nước đẩy thuyền thôi. Tôi hiểu rồi.
Phải rồi. Bên phía Ito Nhu Sương thế nào rồi? Cô ta dường như vẫn đang đợi tin tức của Lý Henry, nhưng trông có vẻ rất tự tin. Xem ra con gái của ngài Ito lại có bản lĩnh hơn ông ta nhiều.